welcome back. Today I will read and translate Mescap Medical News. This title is Managing Sleep Problems in Older Adults. Sleep problems are prevalent in older adults, and over-medication is a common cause. Insomnia is a concern and it might not look the same in older adults as it does in younger populations, especially when neurodegenerative disorders may be present. They are often not only the inability to get to sleep and stay asleep in older adults, but also changes in their biological rise, which is why treatment is really need to be focused on both. Russ and Benska and the PhD said in an interview. Benka spoke on the topic of insomnia in the elderly advisory meeting presented by Currents Psychiatry and American Academy of Clinical Psychology. She is chair of psychology at Wake Forest Baptist Health, Winston-Salem, NC. Sleep issues strongly affect quality of life and health outcomes in the elderly, and there isn't a lot of clear guidance for physicians to manage their issues. We hear a lot about what we shouldn't be giving to older adults, but not a lot about what should we be doing, says Banker, who spoke at the meeting presented by Mascot Live. Mascot Live and this new organization are owned by the same parent company. Behavioral approach are important because quality of sleep is often affected by daily activities such as exercise and light exposure, according to Banker, who said that though factor can and should be addressed by behavioral interventions. Medication should be used as a adjunct to those treatments. When we do need to use medication, we need to use one that has been tested and found to be more helpful than harmful in older adults, Benkel said. Many Food and Drug Administration approved drugs should be used with caution or avoided in the elderly. The Bayer criteria provide a useful list of potential problematic drugs, and removing those drugs from consideration lists just a few options, including the melatonin receptor agonist ramipril, low dose of the tricyclic antidepressant, antidepressant dosapine, and dual orexin receptor antagonists, which are being tested in older adults, including some with dementia, Benka said. Other drugs like benzodiazepine and related death drugs can cause problems like amnesia, confusion, and psychomotor issues. They are advised against because there are some concerns about those side effects, Benka said. Sleep disturbance itself can be the result of polypharmacy. Even something as simple as a diuretic can interrupt slumber because of nocturnal bathroom visits. Antihypertensive and drugs that affect the central nervous system, including antidepressants, can affect
can affect sleep. Other HASH patients get horrible dreams and nightmares from antihypertensive drugs. So there are very long laundry list of drugs that can affect sleep in a negative way, says Banker. Physicians have a tendency pres- to prescribe more drugs to a patient without eliminating any, which can result in complex situations. We see this sort of treating the theory. You give a drug, it may have a positive effect on the primary thing you want to treat, but it has a side effect. When you give another drug to treat that side effect, it in turn has its own side effect. We keep piling on drugs, Menka said. So if a patient is on medication for an indication, and particularly for sleep or other things, and the patient isn't getting better, what we might want to do is slowly to withdraw things. Even for older adults who have on sleeping medication and maybe are doing better. Sometimes we can decrease the dose of the other drugs or get them off those drugs or put them on something that might be less likely to have side effects, Banker said. To do that, he suggests taking a history to determine when the sleeping problem began and whether it coincided with adding or treating a medication. Another approach is to look at the list of the current medication and look for drugs that can prescribe for a problem and where the problem still persists. You might want to take that away first before you start adding something else, says Banker. Another challenge is that physicians are often unwilling to investigate sleep disorders, which are more common in older adults. Physicians can be re- reluctant to prescribe sleep medication and may also be unfamiliar with behavior interventions. For a lot of providers, getting into sleep is like opening a Pandora's box. I think mostly physicians are taught, don't do this and don't do that. They are not as well versed in the thing that they can and do and should do, says Banker. If attempts to treat insomnia don't succeed, or if the physician suspect um, a movement disorder or primary sleep disorder like sleep apnea, then the patient should be referred to a sleep specialist, according to Banker. During the question and answer periods following her talk, a questioner brought up the increasingly common use of cannabis to improve sleep. This can be tricky because it can be difficult to stop cannabis use because of the rebound insomnia that may persist. She notes that there are ongoing studies on the potential impact of cannabidiol. Banker was also asked about patients who take sedative uh, chronically, chronically and seem to be doing well. She emphasized the need for finding the lowest effective dose of a short-acting medication. Patients should be monitored frequently, at least every 6 months. Just monitor your patient carefully. That's all.
that's all. Thank you for listening. So, continuously, we will translate this news. Các vấn đề về giấc ngủ ở người lớn tuổi. Các vấn đề về giấc ngủ phổ biến ở người lớn tuổi và sử dụng quá liều overmedication là một cái nguyên nhân phổ biến. Mất ngủ insomnia là một cái vấn đề đáng lo ngại và nó có thể không giống ở người lớn tuổi như những người trẻ khác, đặc biệt là khi có rối loạn thoái hóa thần kinh disorder là cái sự rối loạn neurodegenerative là cái sự thoái hóa thần kinh. Và thường thì không chỉ mất khả năng ngủ và ngủ ở người lớn tuổi mà còn có những thay đổi ở trong nhịp sinh học của họ, và đó là lý do mà điều trị thực sự cần thiết tập trung vào cả hai. Benka, giám đốc Russ Benka đã nói trong một cuộc phỏng vấn. Benka nói rằng là chủ đề mất ngủ ở người cao tuổi Benka đã nói về một chủ đề mất ngủ ở người cao tuổi tại một cuộc họp chính thức virtual meeting được trình bày bởi khoa tâm thần và Học viện Tâm thần Lâm sàng Hoa Kỳ. Bensker là Chair of Psychiatry, là giám đốc, là một chủ tịch khoa tâm thần học tại Wake Forest Baptist Health. Các vấn đề về sức khỏe thì ảnh hưởng mạnh đến chất lượng cuộc sống và một cái kết quả sức khỏe ở những người cao tuổi, và không có nhiều hướng dẫn rõ ràng về cho bác sĩ về việc quản lý vấn đề này. Benka nói rằng là chúng tôi chỉ được nghe về những gì mà chúng tôi không nên cho những người lớn tuổi làm, nhưng lại không có nhiều những vấn đề để chúng tôi khuyên những người cao tuổi lên làm. Và cái phương pháp theo Benka thì phương pháp tiếp cận hành vi behavioral approach là rất là quan trọng, bởi vì chất lượng của giấc ngủ thì bị ảnh hưởng bởi cái hoạt động hàng ngày như là tập thể dục thể thao, phơi nắng. Và theo Bensker thì cô nói rằng là những yếu tố đó có thể cần và được giải quyết bằng các cái can thiệp hành vi behavioral intervention là sự can thiệp. Thuốc được nên sử dụng như một loại thuốc hỗ trợ cho các phương pháp điều trị đó, và Bensker nói rằng là khi chúng ta cần sử dụng thuốc, chúng ta cần sử dụng những loại thuốc đã được thử nghiệm và thấy là và tìm được cái sự có ích nhiều hơn là cái tác hại của chúng ở trên người cao tuổi. Những cái thuốc mà được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm phê duyệt nên có những cái caution, những cái thận trọng khi sử dụng, hoặc là tránh dùng cho người cao tuổi. Các tiêu chí của Beer đã cung cấp một cái danh sách về những cái thuốc mà có khả năng gây ra những cái vấn đề, có tiềm năng gây ra những cái vấn đề, và đã loại bỏ những các thuốc đó khỏi việc là cân nhắc, chỉ để lại một số lựa chọn, bao gồm là melatonin chủ vận, là cái rametheron là cái chủ vận của melatonin, và liều thấp của thuốc chống trầm cảm 3 vòng dosepin và thuốc đối kháng thụ thể Osiris đang được thử nghiệm.
các loại thuốc giống như benzodiazepine và các loại thuốc Z liên quan có thể gây ra các vấn đề như mất trí nhớ, lú lẫn và các vấn đề về tâm thần vận động. Benka nói rằng là chúng tôi được khuyên không nên dùng chúng bởi vì có một số lo ngại về những tác dụng phụ đó. Bản thân của việc rối loạn giấc ngủ là kết quả của một cái sử dụng polypharmacy, là sử dụng rất là nhiều loại thuốc. Ngay cả những thứ đơn giản như thuốc lợi tiểu thì cũng có thể làm gián đoạn giấc ngủ vì phải đi vệ sinh vào ban đêm. Cái từ nocturnal nghĩa là thuộc về ban đêm. Và cái thuốc mà hạ huyết áp, thuốc điều trị cao huyết áp và những thuốc ảnh hưởng đến hệ thần kinh trung ương, bao gồm cả thuốc chống trầm cảm, có thể ảnh hưởng đến giấc ngủ. Banker cho biết là chúng tôi đã từng có những bệnh nhân gặp những giấc mơ và những ác mộng nightmare kinh hoàng, là những ác mộng kinh hoàng do thuốc hạ huyết áp. Vì vậy mà có một danh sách rất dài các loại thuốc có thể ảnh hưởng đến giấc ngủ. Theo một cái cách tiêu cực, Benka nói vậy. Và các bác sĩ thì có xu hướng kê thuốc nhiều hơn cho bệnh nhân mà không loại bỏ bất kỳ một cái nào. Eliminating là cái việc loại bỏ. Và cái điều đó thì có thể nó có thể có cái tác dụng và điều đó thì dẫn đến kết quả những cái tình huống rất là phức tạp. Chúng tôi nhìn thấy một danh sách những việc mà làm cũng chẳng có tác dụng gì. Mình có cái thành ngữ là chasing the tail. Bạn cho một loại thuốc nó có thể có tác dụng tích cực đối với bệnh chính mà bạn muốn điều trị, nhưng nó lại có tác dụng phụ. Khi bạn cho một loại thuốc khác để điều trị tác dụng phụ đó thì nó sẽ lại tạo ra một cái tác dụng phụ riêng của nó, và chúng tôi lại tiếp tục cho thuốc. Bensker nói vậy. Vì vậy, nếu một bệnh nhân đang sử dụng thuốc theo chỉ định indication và đặc biệt là cho giấc ngủ hoặc những thứ khác, và bệnh nhân không khá hơn, thì điều chúng tôi làm đó là giảm mọi thứ. Ngay cả đối với những người mà đang sử dụng, Benska nói vậy. Và để làm được điều đó thì bà ấy đã đề nghị là bà ấy đã khuyên là nên xem xét tiểu sử trước cái thời điểm vấn đề giấc ngủ bắt đầu, và liệu nó có trùng hợp với việc làm thêm hoặc thay đổi thuốc không. Một cách tiếp cận khác đó là xem danh sách những cái thuốc hiện tại và tìm kiếm những thuốc mà được kê đơn cho những vấn đề mà một vấn đề mà vẫn đang được tiếp diễn. Và Benska nói rằng là bạn có thể muốn loại bỏ điều đó trước khi bắt đầu những thứ khác. Một thách thức khác là các bác sĩ thì thường không sẵn lòng nghiên cứu các cái chứng rối loạn giấc ngủ và phổ biến mà những cái đó thì phổ biến ở người lớn tuổi. Các bác sĩ thì thường có thể miễn cưỡng kê đơn thuốc ngủ và cũng có thể không quen với các biện pháp can thiệp hành vi. Đối với nhiều nhà cung cấp dịch vụ gặp phải vấn đề giấc ngủ giống như là mở một chiếc hộp Pandora vậy. Benska nói rằng là
tôi nghĩ hầu hết các bác sĩ đều được dạy đừng làm thế này và đừng làm thế kia, và họ không thành thạo những thứ mà họ có thể và nên làm. Theo Benska, nếu các nỗ lực điều trị chứng mất ngủ không thành công, hoặc các bác sĩ nghi ngờ rối loạn vận động hoặc rối loạn giấc ngủ nguyên phát, ở primary là cái tính từ trong đây thì mình có thể dịch là nguyên phát, như là cái chứng ngừng thở khi ngủ, thì bệnh nhân nên được giới thiệu đến các bác sĩ chuyên khoa về giấc ngủ theo Benka. Và trong suốt thời gian hỏi và trả lời sau buổi nói chuyện của cô ấy, một người hỏi đã đưa ra việc sử dụng cần sa ngày càng phổ biến để cải thiện giấc ngủ. Điều đó có thể rất là phức tạp, bởi vì mà khó mà để có thể dừng được việc sử dụng cần sa. Do chứng mất ngủ có thể tái phát kéo dài, và cô ấy lưu ý rằng những cái nghiên cứu vẫn đang tiếp tục để tìm hiểu về cái tác động tiềm năng của cái dầu cannabidiol, dầu cần sa. Và Benka cũng được hỏi về những bệnh nhân mà sử dụng cái thuốc an thần mãn tính, và dường như là nó được sử dụng rất là tốt. Và cô ấy cũng nhấn mạnh rằng chúng ta cần tìm cái loại thuốc mà có liều thấp nhất và thời gian sử dụng thì ngắn nhất. Bệnh nhân nên được kiểm soát thường xuyên, ít nhất là mỗi 6 tháng, và bạn cần phải kiểm tra bệnh nhân một cách cẩn thận. That's all. Thank you for listening.